1, 2, 3 là gạt nhá. Bây giờ này, quay sát đây, quay đẹp này, mày lại đứng ngay đây, quay đẹp đây, mày đứng xa đây, mày sợ gì đứng đây. 1, 2, 3 tất cả 2 cái gì nhá. Mày đứng 10 mét đây gần gần đây được rồi. Cái ấp nhanh hơn luôn, cái ấp chậm. 1 rồi. 1, 2, 3 ấp đi. Gạt đi. Lên chưa? Start nào. Rồi, em đang ấp rồi. Start. Nhìn máy bay của nhau nhá. Cái của mình. Của mình. Mình thì gì là không ấy. Ô lùi cái đường làm việc bên kia đấy. Anh ấy lùi lại đây. Về đây đi. Lùi hết này vào trong cái trùng chuối này. Sao máy kia chưa lên nào? Máy kia chắc chậm đấy. Chậm thế. Rồi, nào đã quan sát máy bay của nhau đi. Cái này đi đâu nào đây? Nó có một cái đường bé bé ở đấy nhỉ. Sao? Cả một cái mình cũng làm này. Để chú ý nhá, có một cái đường bé bé đấy, nếu mà đi thực tế là mình cắt mất cái đường đấy đi nhá. Có cái đường đó là đường số 1 hay sao ấy. Vừa phải nhanh thế. Anh Quý giảm tốc độ xuống 1 mét đi anh Quý ơi. Hả? Giảm tốc độ làm việc xuống 1 mét, xuống 4 mét đi. Báo lại. Ra nước đấy, có thả nước không? Đấy là ngoài giúp chắc đấy. Chơi cả 3 bài. Thằng ấy Pau lại tăng tốc độ lên 4,5 mét xem nào. Biết tăng chưa? Ông nào biết chỉ cho thằng ấy cái. Có cái Dynetic đây. Ô anh Quý lâu thế. Anh Quý thế là pin không có đủ đường làm việc đâu nhá. Thế là chú ý cái mấy cái đường cuối cùng ấy. Máy này chơi ngõ đấy nhỉ? Êm rồi. Máy xịn trở êm. Máy kia. T20 thì anh chú ý nhá, nhớ cái kiến thức này này. T20 thì nó không có mắt thần. Cho nên là khi bay chắc chắn thì nó sẽ tiến lùi. Nếu như con P30 mà khi bay mắt thần, khi mà bay zigzag mà bật mắt thần ấy là nó sẽ quay đầu. Nó sẽ quay đầu như bay tự do ấy. Nó sẽ quay đầu giống như bay tự do, kể cả bay zigzag. Nó cũng sẽ quay đầu lại, nó không lùi đâu. Nhưng mà tắt trên mắt thần đi thì nó sẽ bay lùi đến con này. Bật mắt thần thì nó sẽ quay đầu. Cái chú ý là cứ bật mắt thần là nó sẽ quay đầu, là vì mắt thần nó ở phía trước. Còn con đấy muốn bay giống như con này thì phải tắt mắt thần đi và nó bay giật lùi. Chết rồi. Tắm mưa. Anh Quý chưa giảm tốc độ đúng không? Hả? Hả? Không giảm đúng không? Không giảm. Đúng bảo là không động anh. Giảm là nó ra chứ bằng đâu. Đây là bé êm. Chết rồi. Đấy, đi bay thế thì là không an toàn, là nhé, có người trong mình bay nhiều. Cô đang cuốc đơn thì tắm thuốc. Nó bay đến đây rồi. Liêm ơi, nó báo lỗi là Opera Poland là nghĩa là gì? Em còn nhớ cái bay mà mình dừng độ cao nó tốc độ không?
Cái đấy em chưa làm, chưa biết. Khi vào đang mình bay nhá, mình tao lại này thì nó ở cái bên cạnh nút tao ấy nó có một cái mục là dynamic option, có nghĩa là giải lựa chọn tương phản động, lựa chọn động, tức là mình có thể lựa chọn được những cái gì mà mình đặt thì mình tích vào đấy, và ở trên đấy nó sẽ có cái mục speed, độ cao đấy thì mình Rồi. Tí xem thử. bây giờ mình có tạo mình bay thì mình sẽ có mình phải kích mình chọn phần bằng bàn tay đúng không, thì nó sẽ bao nó sẽ hiện ra một phần đấy dynamic option. Chấm cách khoảng chú có 50 phần cái kia. Liều rồi đấy. Bao lại tăng độ cao lên. Tăng lên 1 mét nữa. Mét không đủ đâu. Này đến đây tôi đã dặn rồi, cứ tránh cái chuồng chuối ra. Chấm vòng đây này. Đấy. Làm đến phạch cái thì hai thằng mày ở chung với nhau luôn. Hợp bài luôn. Chú ý xem độ cao đảm bảo chứ nha. Đứng lùi ra đây này. Nhìn nhá, nhìn đây này. Nếu mà lao vào thì bao lại luôn nhá. Đấy. Tay giữ vào nút đấy kìa. Đấy. Tăng độ cao là phạt vào cái lá ngoài nhất rồi đấy. Về nhá. Đấy. Đã vào nhanh thế. Bao lại đi ấy ơi. Bao lại đi, bao lại đi. Đấy, cho nên hai máy bay mà bay chỗ này là cũng Là đâm nhau đấy. là đấy, thằng nào nhanh hơn là thằng đấy về là bị, đúng không? Bây giờ hai thằng bay tốt nhất là một thằng đứng để máy bay đằng kia, bay từ đây đi về là vẫn là tốt nhất, đúng không? Như thế Đúng này rồi. là vẫn có một cái là nguy hiểm. Vẫn nguy hiểm. Chính nhá ấy, để đằng kia ấy. Thì Nhưng nó mà bay bay về kia luôn. nhưng mà bay từ kia, từ đây quay lại kia cơ. Thì không bị. nói chung là bay được, nếu mà bay được ở đây như thế này, bay được ra thì mình Thôi. Trời rơi đâu cơ. nếu mà thế này là hai người đi full 2 máy được không? Yeah. Cùng một cây một cái là hai người chia này. Không. Nhá, ấy làm gì mà chỉnh được mà ấy gạt nó sang.